Chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Nhịp Sống nước Nga DT. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Các bạn thân mến, Vladimir Putin, huyền thoại của nước Nga, đó chính là tiêu đề mà hôm nay chúng ta sẽ đi sâu vào phân tích trong video này. Nhịp Sống nước Nga, xin trân trọng cảm ơn bác Trung Giang, tác giả đã cho phép chúng tôi đăng tải bài viết này. Boris Yeltsin nổi tiếng là một tổng thống giỏi bốc đồng, có tài uống rượu và khả năng phá hoại, nhưng lại có quyết định sáng suốt nhất cuộc đời, đó là ủng hộ một người trẻ tuổi lên làm tổng thống thay mình. Tổng thống đương nhiệm của Nga, Putin đại đế hay Sa Hoàng Nga, người có bàn tay sắt và cái đầu lạnh, trái tim nhân hậu. Yeltsin làm tổng thống không tốt, lại bị bệnh tim, nghiện rượu, bốc đồng và phạm rất nhiều tội. Tội to nhất là cho lính nã đạn vào tòa nhà Quốc hội. Điều này có thể bị truy cứu hình sự sau khi mãn nhiệm tổng thống. Thế nên Yeltsin cần một người chín chắn và quan trọng là không đưa ông ra tòa sau này. Và Putin là người được chọn khi suốt 2 năm ông ấy bí mật hoạt động và không khéo lấy lòng vị tổng thống bốc đồng Yeltsin. Ngày 9 tháng 8 năm 1999, cùng ngày cách chức Thủ tướng Sergei Pashin, trong một chương trình truyền hình đặc biệt, Tổng thống Nga Boris Yeltsin đã gọi tên người mà ông tin tưởng để kế nhiệm vai trò lãnh đạo đất nước, đó là Vladimir Putin, giám đốc cơ quan an ninh rất ít tiếng tăm trong chính giới Nga lúc bấy giờ. Năm 2000, Putin lên ngôi vị cao nhất nước Nga. Khi ấy họp Duma Nga, các đại biểu thường đấm nhau như cơm bữa, cán bộ hưu trí đã 6 tháng không lương là chuyện thường tình. Đồng rúp siêu mất giá, các siêu thị trống rỗng. Tàu ngầm bắn thử tên lửa thì rơi xuống ngay trước mặt. Tàu chiến đang đi thao diễn ngoài biển thì phải dùng tàu khác kéo về. Tàu vũ trụ bay lên chưa đạt 50 km thì đã nổ tung. Một bức tranh không mấy tốt đẹp, dự báo một tương lai ảm đạm hơn nữa của Liên bang Nga. Nhưng thế có hề gì, khi ngài Yeltsin đã hạ cánh an toàn, có thể an tâm hưởng thụ nốt mấy năm cuối đời của mình. Nước Mỹ và phương Tây khi ấy rất xem thường nước Nga. Đặc biệt, một gã đại tá KGB còn non trẻ thì làm được gì, tình báo CIA đã thông báo như vậy với Nhà Trắng. Nước Mỹ chờ ngày Liên bang Nga tan vỡ, và thế nên họ cũng không cần phải động tay làm gì. Thế nhưng người cựu đại tá KGB ấy đã khiến Mỹ phải ôm hận vì sự chủ quan, khinh địch của mình. Chiến dịch bàn tay sắt của Putin đại đế. Việc đầu tiên của Putin làm khi nắm quyền, đó chính là chỉnh đốn quân kỳ, nắm quân đội vào tay và dĩ nhiên, tất cả đều diễn ra trong lặng lẽ thần không biết quỷ chẳng hay. Nắm được quân đội rồi, đảm bảo chắc rằng chỉ cần hạ lệnh sẵn sàng là có tên lửa tung bay. Thì việc thứ hai Sa Hoàng Putin phải làm là tìm cách vực dậy nền kinh tế đã tan nát từ năm 1998. Của cải của các ngài sẽ trả lại cho các ngài, còn tài sản của nước Nga thì phải thuộc về Nga. Quan điểm của Putin là vậy. Và thế là vào một ngày đẹp trời năm 2003, Putin tập trung tất cả các nhà tài phiệt nước Nga lại để họp một phiên bất thường về vấn đề thuế. Hôm ấy có sự xuất hiện của toàn các bậc tai to mặt lớn, nắm hầu hết của cải của nước Nga, bao gồm tài phiệt dầu, vàng đen, tài phiệt khí đốt, vàng xanh và các nhà tài phiệt khác như nhôm, đồng, sắt thép, luyện kim, chế tạo máy V5. Trong phiên họp ngày ấy, Sa Hoàng Putin trẻ trung và giản dị, bộ vest thì cũ nhưng nụ cười luôn tươi. Các nhà tài phiệt sang trọng lắm, họ có hàng tỷ đô la cơ mà. Dĩ nhiên, sẽ có một vài tỷ phú thỉnh thoảng ném cho Putin một ánh mắt xem thường, kiểu chờ xem mày làm gì để thuyết phục chúng tao nộp thuế nào. Nhưng mà Sa Hoàng Putin hôm ấy tuy hay cười nhưng nói thì khá ít, đại khái có phát biểu thế này: kính thưa các vị đại biểu, khách quý. Hôm nay tôi không hỏi các anh về việc cũ, kiểu như sau một đêm ngủ dậy thành tỷ phú. Tôi muốn hỏi tội các anh nạn trốn thuế có hệ thống. Nhà nước Liên bang Nga nếu không thu được thuế từ các anh thì lấy gì để trang trải trong xã hội này? Tôi ra lệnh bắt đầu chiến dịch điều tra nạn trộm cắp này. Nếu không phục tùng, các anh có hai sự lựa chọn. Lựa chọn đầu tiên là vào tù. Cả hội trường sôi động hẳn lên, hoài nghi chứ, dĩ nhiên rồi. Nhưng cứ chờ xem lựa chọn thứ hai là gì đã hẵng tính. Lúc đó Putin nói tiếp, lần này không cười nữa. Ông bảo lựa chọn thứ hai là bị bắn chết. Hội nghị đến đây kết thúc. Nói xong Sa Hoàng bước ra ngoài, không quên nói vọng vào một câu chốt, tôi không biết nói đùa đâu. Giới tài phiệt Nga sững sờ, dĩ nhiên có người tin, có người không. Trong hai người đàn ông từng hưởng lợi từ Yeltsin, đó là Abramovich thì tin, còn Berezovsky thì không tin. Rốt cục, số phận hai người đã rẽ theo hai nhánh rất khác nhau. Tỷ phú Abramovich tin Putin nói được làm được, dĩ nhiên, trang thức thời mới là tuấn kiệt. Ông này đã bí mật tiếp xúc Tổng thống Putin và khai báo danh sách những kẻ trốn thuế, phương thức trốn thuế,
kiểu muốn trốn thuế thì đút lót cho những ai trong chính phủ. Các bạn tình báo KGB của ngài Putin lập tức vào cuộc. Ông Putin hứa với Abramovich sẽ tha bổng cho ông này, nhưng phải ngoan. Thế là sau khi bị mất một phần lớn tài sản, Abramovich nhảy sang Anh Quốc làm chủ tịch FC Chelsea, một câu lạc bộ bóng đá nổi tiếng. Không phải ai cũng tỉnh táo và thức thời như Abramovich, người không tin thì mất hết tài sản, kẻ chống đối thì xin mời vào tù để chiêm nghiệm cuộc đời. Nhớ khi ấy, người được xem là tài phiệt giàu nhất nước Nga, ngài lãnh chúa Khodorkovsky, chủ tịch tập đoàn dầu khí Yukos đã lĩnh án 18 năm. Ngồi tù tại vùng lạnh giá Siberia được 11 năm, nhờ hai cường quốc là Mỹ, Đức xin Putin cho lãnh chúa Khodorkovsky ra tù. Putin đồng ý, nhưng Khodorkovsky bị trục xuất đi thẳng từ nhà tù đến sân bay luôn. Từ đó ngài Khodorkovsky sống lưu vong ở London suốt quãng đời còn lại. Một phó thủ tướng nữa tên Boris Nemtsov, vốn là người gốc Do Thái. Ông này ra mặt chống chính quyền dưới sự hậu thuẫn của Mỹ. Kinh đấy, nhưng sau khi Putin thu thập đủ bằng chứng, tố cáo ông này cung cấp tin tình báo cho Mỹ, Nemtsov đã phản pháo rằng đó là âm mưu cáo buộc vô lý của Putin nhằm loại bỏ đối thủ chính trị. Putin đã thờ ơ trước cáo buộc này, bất ngờ là ngày 27 tháng 2 năm 2015, ngay trước điện Kremlin, Nemtsov bị những kẻ bịt mặt bắn chết. Mỹ tố cáo Putin đã âm mưu sát hại đối thủ, Putin thì nói rằng đấy là một âm mưu nhằm đổ tội cho ông. Tại Washington DC, Tổng thống Mỹ Barack Obama kêu gọi tiến hành một cuộc điều tra nhanh chóng, công bằng và minh bạch để tìm và đưa ra trước công lý những kẻ phải chịu trách nhiệm cho hành động giết người tàn ác này. Tại Moscow, Putin gọi đây là một hành động tàn bạo, một vụ ám sát theo hợp đồng và ra lệnh tiến hành một cuộc điều tra dưới sự chỉ đạo của Tổng thống. Những nước cờ cao tay của Putin đại đế. Sự trở lại của một siêu cường. Năm 2000, nước Nga của vị Tổng thống trẻ Vladimir Putin bước vào một giai đoạn lịch sử đặc biệt với nhiều khó khăn thời kỳ hậu Xô Viết. Bằng tầm nhìn của một nhà cải cách và sự quyết đoán của một nhà lãnh đạo cứng rắn, Tổng thống Putin đã tận dụng và phát triển các nguồn lực của nước Nga, công nghệ cao, vũ khí mạnh và công nghiệp phát triển. Putin đại đế đã chứng tỏ cho thế giới thấy rằng nước Nga không dễ bị đánh bại. Và sự thật, Liên bang Nga đang từng bước trở lại vị thế một siêu cường trong sự bất ngờ và sửng sốt của Mỹ và đồng minh phương Tây. Sự thật, theo như giới chuyên môn đánh giá, thì sự chủ quan của đại bàng Mỹ đã khiến gấu Nga vươn mình sau giấc ngủ đông. Sau khi đập tan sự lũng đoạn của các tài phiệt, Putin đã khôi phục lại các công ty dầu khí như Gazprom vĩ đại, Rosneft vĩ đại. Cũng phải nói rằng, khi Mỹ đang nghĩ cách làm thế nào gài khủng bố vào Trung Đông, thì giá dầu sẽ tăng cao từng ngày. Thì ở Nga có tiền để khôi phục cuộc sống nhân dân, người Nga đã bắt đầu dần có một cái nhìn tươi sáng. Người ta có câu, an bang rồi mới định quốc. Putin cũng đồng ý với nhận định này. Trước khi bắt tay vào công cuộc kiến thiết Liên bang Nga từ đống hoang tàn, Gia Hoàng quyết định dẹp loạn. Hồi ấy các nước Cộng hòa Hồi giáo phía Nam vùng Cáp luôn có bạo loạn. Khi Liên Xô sụp đổ là cơ hội vàng để đòi độc lập. Ông Yeltsin đã từng đốc thúc quân lính đánh vào Chechnya, nhưng mãi không thắng. Hai bên thương vong nhiều, nhì nhằng, kiểu chả bên nào làm được bên nào. Nhưng đến thời Putin thì khác, ông cũng chọn cái cách làm y như vua Đinh dẹp 12 sứ quân tài phiệt. Khi Sa Hoàng mang mấy vạn cấm quân triều đình xuống dẹp loạn, ông đã nói với các thủ lĩnh thổ phỉ rằng, này, tôi bảo thật, các ông không đủ sức chống lại tôi đâu. Bây giờ tôi cho các ông hai con đường. Một là đầu hàng về làm người tử tế, hai là đi ra nước ngoài. Mỹ đang bỏ tiền của và đang kêu gọi các ông sang Syria, Iraq. Thế là chỉ sau 2 tuần đội quân đồ sộ ấy tan rã, những người đầu hàng sẽ xếp hàng bên này, ai đi nước ngoài xếp hàng bên kia. Putin không biết nói đùa. Hồi ấy dĩ nhiên rồi, có một thủ lĩnh thổ phỉ còn trẻ tuổi tin lời Putin và xếp vào bên này, thế là anh ta được làm Tổng thống nước Cộng hòa Chechnya cho đến tận ngày nay. Còn những kẻ xếp hàng sang bên kia thì số phận trái ngược. Dù tập hợp được đội quân hơn 20 vạn thật đấy, nhưng phải chui lủi như chó nhà có tang, sau cùng phải dạt sang Syria và chết ở đấy. Sau khi nước Nga trên đà quật khởi, Mỹ và phương Tây tuy vẫn xem thường, nhưng đã cảnh giác dần. Thế là họ vạch ra kế hoạch nuốt hết các nước tách ra từ Xô Viết cũ để sáp nhập vào NATO. Mỹ lên kế hoạch và lập tức triển khai, mở màn là nuốt Georgia. Một kế hoạch nữa là khai thác dầu từ Trung Á, gồm các nước khối Liên hiệp Liên Xô cũ như Kazakhstan, Uzbek, Kyrgyzstan, Turkmenistan, Tajikistan, Azerbaijan 5. Mỹ và đồng minh đã kịp bắc đường ống chảy qua Armenia sang Georgia,
ra Biển Đen rồi mang lên tàu thủy đi bán. Nếu kế hoạch này thành công, đảm bảo đám tư bản sẽ kịp xâu xé hết phần thịt còn sót lại mà Liên bang Xô Viết cũ để lại cho Nga. Có một giáo sư nào đó đã nói một câu rất hay như thế này. Đại khái là, những kẻ cuồng tín thường khen tư bản đến tột cùng mà không biết tư bản phải gắn liền với giá trị thặng dư, không bóc lột thì sẽ đi ăn cướp. Cái gì hay nên học, cái tốt nên theo. Nhưng đi lừa bóc lột hay đi ăn cướp thì cần phải lên án cả. Đại đế Putin cũng nghĩ như thế. Ông nói với truyền thông phương Tây đại ý như này, tôi xin nhắc các nhà tài phiệt phương Tây hai vấn đề. Thứ nhất là NATO, ngoài 3 nước Baltic vào NATO rồi, do ngài gò óc ba chốt bật đèn xanh, 12 nước Cộng hòa còn lại không được vào NATO. Nói không nghe thì tôi bắn. Thứ hai là về vấn đề tài nguyên thiên nhiên như dầu và khí đốt, tôi cấm Mỹ và phương Tây khai thác. Hãy nhớ nhé. Và Putin nói được làm được. Năm 2000, giai đoạn khi nước Nga vẫn chưa vực dậy được, sau sự sụp đổ của Liên Xô, trong khi văn hóa đại chúng Mỹ từ McDonald's đến Coca-Cola đã thống trị đời sống người Nga. Người Mỹ hẳn đã mơ về tương lai tương tự với Tổng thống Putin. Nhưng Putin thì không nghĩ vậy. Ông rất biết kiên nhẫn. Vậy nên giai đoạn tốt đẹp trong quan hệ Mỹ và Nga đã kéo dài khá lâu, cho tận đến năm 2008. Đến năm 2008 thì có gì thay đổi? Đó là Gruzin mất một nửa đất liền và 1/3 bờ biển về tay Nga, đường dẫn dầu ăn cướp không thể êm đẹp tuồn khỏi Nga nữa. Mỹ bắt đầu điên tiết và đề cao cảnh giác, bắt đầu siết dần vòng vây kiểm tỏa Nga. Nhưng khi ấy, Mỹ còn đang bận chạy đua tổng thống, hồi ấy căng lắm. Năm 2012, khi Mitt Romney ra tranh cử tổng thống, ông ta đã nói Nga là một mối đe dọa lớn với Mỹ. Không ai tin Romney và cuối cùng Barack Obama đắc cử nhiệm kỳ thứ hai. Chỉ vài năm ngắn ngủi sau đó, Putin thể hiện rõ rằng nước Nga sẽ không yên phận ở trong tầm ảnh hưởng của Mỹ. Và quả thật, năm 2014 cả hai chính thức chở MA, T và chửi nhau tóe máu đầu. Ấy là khi Putin đã dẹp loạn Ukraine. Tình báo Nga biết được cuộc đảo chính Maidan tại Kiev sẽ nổ ra năm 2014 do Mỹ giật dây. Chính quyền bù nhìn mới sẽ đuổi hạm đội Biển Đen Nga ra khỏi Sevastopol, thế vào đó là hạm đội 6 của NATO. Maidan nổ ra và thành công theo đúng kế hoạch của Mỹ và phương Tây. Khi Mỹ và NATO nâng ly chúc mừng chiến thắng, đang nhâm nhi rượu mạnh, thì nghe tin Putin đã lấy mất Crimea. Toàn bộ tàu chiến Ukraine bị nhốt bằng mấy cái tàu hỏng chắn ngang đường. Toàn bộ binh lính thì đầu hàng theo Nga, một số ít thì bị bắt. Chứng kiến cuộc sáp nhập thần tốc của Crimea vào Nga, bất ổn ở miền đông Ukraine với sự nổi dậy của những lực lượng thân Nga ầm ầm nổi lên. Mỹ không giận sao được. Thế là tuyên bố cấm vận, tuyên bố bao vây kinh tế, tố Putin độc tài và ngang ngược. Putin bị tấn công rầm rộ trên mọi mặt trận truyền thông. Nước Nga hồi ấy tuy còn chưa thực sự khỏe ngang tầm Mỹ nhưng đã cứng cáp lắm rồi. Tháng 9 năm 2015, Putin ra lệnh chuẩn bị ném bom để tiêu diệt đám khủng bố tại Syria. Đất nước này do mùa xuân Ả Rập quấy phá từ 2011 do Mỹ, Anh, Pháp, Đức, Tây Ban Nha, Thổ Nhĩ Kỳ, Israel, Ả Rập Xê Út, Qatar tài trợ khủng bố. Ngoài ra có Canada, New Zealand, Úc giúp ném bom ké, tổng cộng 27 nước tham chiến. Đất nước Syria trở thành đống gạch vụn, người dân Syria đang đứng trên bờ vực tuyệt vọng và cạn kiệt niềm tin. May mắn cho họ, độc tài Putin đã không nhắm mắt làm ngơ để mặc Mỹ xé nát Syria. Ông Putin can thiệp vào nội chiến Syria và nỗ lực cứu vớt nước này khỏi tan nát. May mắn, người Syria đã nhận ra bản chất của Mỹ, vậy là liên quân Nga-Syria đã đánh bại nhiều nhóm nổi dậy do Mỹ hậu thuẫn. Đám loạn quân khủng bố đấy là chính do Mỹ cài vào hoặc tạo ra. Putin thừa biết điều này, và ông đã từng có phát ngôn hùng hồn, tha thứ cho khủng bố là việc của Chúa. Còn tiễn chúng lên đường đến với Chúa là việc của chúng tôi. Sự kiện này đầy tính biểu tượng, đánh dấu sự trở lại của Nga trên vũ đài thế giới và từ chối cho phương Tây quyền can thiệp vào nội bộ bất cứ nước nào họ muốn. Và cũng tương tự cuộc sáp nhập Crimea, Putin khiến cả thế giới ngỡ ngàng với sự dứt khoát và tính toán chuẩn xác của ông. Năm ấy, truyền thông phương Tây dưới sự chỉ đạo Obama đã mở hết công suất bêu xấu Nga, đồng thời cấm vận Nga, bao vây cấm vận kinh tế, đe dọa tấn công quân sự trên mọi mặt trận. Đáp lại, Đại đế nói, Liên bang Xô Viết cũ có thể không biết làm kinh tế, nhưng rất giỏi chế tạo tên lửa. Nga còn 3 kho tên lửa dự trữ và mấy lò hạt nhân. Trong mấy năm bị xem thường vì nghèo và tụt hậu thì bây giờ Liên bang Nga đã chế tạo được tên lửa siêu thanh. Mỹ dĩ nhiên là không tin, chẳng có lý nào mà Nga lại có thể chế tạo được tên lửa có tốc độ bay nhanh Mỹ.
Thế là năm 2016, Nga mời Trung Quốc quan khán một trận diễn tập phóng tên lửa để nhìn xem chúng nó bay có đẹp mắt hay không. Buổi diễn tập thành công tốt đẹp, mấy anh bên tàu gật gù khen, tên lửa bay nhanh và đẹp lắm ông giáo ạ. Putin gật gù, nhanh là phải. Bọn này bay với tốc độ 24.000 km/h bằng 20 lần tốc độ âm thanh đấy. Kể từ hôm ấy, truyền thông phương Tây đã dè dặt đi khá nhiều. Rồi nữa, trước thềm World Cup 2018, Mỹ đã nói về một sự bất ổn và thiếu an ninh khi gấu Nga tổ chức ngày hội bóng đá lớn nhất hành tinh. Và một loạt các cáo buộc vô lý nhắm vào các vận động viên Nga sử dụng doping có hệ thống. Putin lười không thèm phản bác. Ngày 16 tháng 6, quân khu miền Đông Nga đã tiến hành phóng thử tên lửa đạn đạo chiến thuật Iskander-M tại một địa điểm bí mật nhưng truyền thông nước nào cũng biết. Hôm đó tên lửa còn bay đẹp và nhanh hơn năm 2016 nhiều. Diễn tập xong, Putin có phát biểu thế này trên sóng quốc gia: yên tâm mà đá bóng đi các chàng trai. Đám nào láo nháo là chúng nó ăn đủ ngay. Năm 2018, căng thẳng giữa Mỹ và Nga lên tới đỉnh điểm trong vụ việc Syria, khi Nga đã giết chết gần hết người dân thường vô tội mà Mỹ đã cất công đào tạo. Nga đáp trả, Nga có giết một ít, nhưng chúng nó là khủng bố thật đấy. Và thứ dùng để giết khủng bố ấy là tên lửa siêu thanh Avangard mới nhất của Nga, nhanh gấp 27 lần âm thanh và không thể đánh chặn. Cho đến tháng 10 năm 2018, Nga mới thiết lập được vùng cấm bay trên toàn cõi Syria. Trước đó là không thể, bởi 150 tổ chức khủng bố do Mỹ, Anh, Pháp, Thổ Nhĩ Kỳ, Israel nuôi dưỡng. Tiền bạc, máy bay có 27 nước tài trợ như Canada, Úc, New Zealand, Ả Rập Xê Út, Qatar năm có mặt khắp nơi. Từ hôm 19 tháng 12 năm 2018, Mỹ tuyên bố rút quân khỏi Syria thì loa đài châu Âu, Mỹ bị rè, không nói gì nữa. Năm 2018, Trung Quốc mới phát triển vũ khí siêu thanh có tốc độ bay gấp 5 lần âm thanh. Trong khi Nga có tên lửa đẩy có đầu đạn hạt nhân, bay nhanh gấp 27 lần âm thanh, lại có khả năng bẻ hướng, không thể đánh chặn, muốn đánh chặn phải có tốc độ tương đương như vậy. Loại tên lửa này có thể bắn tới mọi nơi trên quả đất này. Vì vậy Nga ca ngợi Mỹ giàu có 11 tàu sân bay, Nga chỉ có một mà không sử dụng được. Hiện nay đang đại tu mà phát hiện nhiều linh kiện bị đánh cắp. Nhưng Nga nói Nga ngồi một chỗ trên đất nước mình, nhưng có thể sẵn sàng bắn chìm tất cả các tàu sân bay Mỹ đang ở khắp nơi trên thế giới. Gần đây, trong một cuộc thảo luận ở Sochi hồi tháng 10, Putin nói rằng sai lầm lớn nhất của các lãnh đạo Nga hậu Liên Xô là quá tin tưởng Mỹ. Đại khái, lỗi lầm lớn nhất của những người Cộng sản Xô Viết là đã tin các bạn Mỹ quá nhiều, để rồi bị các bạn ấy xem đó là điểm yếu và triệt để khai thác. Còn người Mỹ thì thấy rằng hóa ra năm ấy, ứng viên tranh cử Tổng thống Romney đã đúng, còn họ thì đánh giá ông Putin quá thấp. Obama lên làm Tổng thống Mỹ, đã kịp ném bom làm tan nát 7 nước nhưng đã để một nước là Liên bang Nga trở nên hùng mạnh. Thế cũng là một thất bại rất lớn. Ngày 19 tháng 12 năm 2018, Tổng thống Mỹ Donald Trump tuyên bố quân đội Mỹ đã đánh bại tổ chức khủng bố IS, do đó ra lệnh rút quân đội Mỹ khỏi Syria. Đó là điều nói dối, nhưng cần thiết. Chẳng nhẽ lại nói toạc ra rằng tại vì Nga làm tê liệt máy bay Mỹ và Israel trên bầu trời và ngoài khơi Syria, Liban nên phải rút quân. Mặc cho lời chỉ trích từ phương Tây và những người đối lập trong nước, những người ủng hộ ca ngợi Putin là người đã đứng lên trước phương Tây để bảo vệ nước Nga. Và tỷ lệ người ủng hộ ông trong nước thường đạt mức trên 80%, ngay cả trong những cuộc thăm dò dư luận do các hãng phương Tây tiến hành. Trong thời gian kinh tế Nga khủng hoảng vì những lệnh trừng phạt của phương Tây, tỷ lệ ủng hộ đối với ông ở mức đáng ghen tị cho bất cứ chính trị gia phương Tây nào. Có lẽ vì sau những năm tháng hỗn loạn hậu Liên Xô, Putin đã đưa nước Nga trở lại với người Nga, một nước Nga hùng mạnh như trước khi chiến tranh lạnh kết thúc. Putin đại đế nhận ra rằng nước Nga sở dĩ trở nên vĩ đại là nhờ có một nền văn hóa vĩ đại, và nước Nga muốn vĩ đại trở lại thì việc đầu tiên phải vực dậy văn hóa truyền thống. Thế là các giá trị văn hóa ngoại lai của phương Tây bị cấm tiệt ở hành tinh Nga. Dưới thời Putin đại đế, người Nga đã sống dưới một nền kinh tế tăng trưởng tốt hơn, một giai đoạn mà người Nga cuối cùng đã chịu sinh con đẻ cái trở lại. Quan trọng nhất, họ tìm thấy một nhà lãnh đạo có thể đại diện cho đất nước trước thế giới, một người có thể đưa Nga khỏi cái bóng của phương Tây và khôi phục lòng tự hào trong người Nga về cường quốc của họ. Từ hình tượng cá nhân đến cách ứng xử trong đối ngoại, từ những trận đấu judo đến chiến dịch can thiệp vào Syria, Putin đều là người lãnh đạo mạnh mẽ mà người Nga chờ đợi. Gần đây, khi được các em học sinh hỏi về sự kiện đã để lại ảnh hưởng lớn nhất trong đời mình, Putin nói rằng đó là sự sụp đổ của Liên Xô vào năm 1991. Trước đó,
Ông cũng gọi sự kiện này là thảm kịch địa chính trị khủng khiếp nhất thế kỷ 20. Dĩ nhiên, ông sẽ tìm cách phục hồi lại các giá trị tốt đẹp dưới thời Liên Xô, dĩ nhiên không phải là một bộ máy cộng sản đã mục ruỗng. Sắc lệnh răn đe hạt nhân của Putin đại đế khi gấu Nga đã không chỉ biết chịu trận. Mới đây nhất, ngày 2 tháng 6 năm 2020, đại đế Putin đã ký một sắc lệnh chính thức phê chuẩn các nguyên tắc cơ bản của chính sách răn đe hạt nhân quốc gia Liên bang Nga. Xin nhắc lại, là răn đe chứ không phải là bị động phòng thủ. Tài liệu này xác định 4 điều kiện để cho Nga mở một cuộc tấn công hạt nhân, đó là hành động phóng tên lửa đạn đạo vào lãnh thổ Nga và các đồng minh của Nga, hành động tấn công bằng vũ khí hủy diệt hàng loạt chống lại Nga, hành động tác động đến các cơ sở quân sự hoặc quân đội quan trọng của Nga, hành động gây hấn với Nga bằng vũ khí thông thường tạo ra mối đe dọa đối với sự tồn tại của Liên bang Nga. Lưu ý, đây là lần đầu tiên Nga phổ biến công khai nội dung tài liệu dạng này thay vì để ở dạng mật như các phiên bản trước đây. Đúng như Vladimir Putin đã từng nói, nếu thế giới không cần Nga, thì Nga cũng chẳng thiết tha gì với thế giới này. Ý đồ của Putin lần này đã rất rõ. Kiểu như, Nga đã quá chán nghe những lời bịa đặt, xuyên tạc và đe dọa rồi. Không cần biết ý đồ thực sự của họ là gì, nhưng phóng tên lửa có ý đe dọa Nga thì cứ liệu đấy, Nga sẽ bẻ gãy răng bất kỳ kẻ nào. Vì Sa Hoàng đã từng nói về Mỹ rằng các nước hãy cảnh giác với tự do dân chủ, bởi vì như lời Putin nói, họ chẳng cho không ai thứ gì đâu, tất nhiên là trừ bom đạn. Chúng tôi xin khép lại video ở đây, xin các bạn hãy để lại bình luận của mình ở bên dưới. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo. Xin hãy ấn like, ấn chuông, ấn đăng ký để xem được các video mới nhất. Xin trân trọng cảm ơn.